Hello Xuân, chào mọi người đến với kênh của mình, Trà Money. Hôm nay mọi người hãy cùng theo chân mình đi khám phá 4 cửa tiệm cũng như là các nhà sách ở thành phố Greifswald nhé. Let's go! Thú thực mà nói thì một trong những cái đam mê cũng như là mong ước lớn nhất của mình khi đặt chân đến bất kỳ một thành phố nào đó chính là sẽ khám phá tất cả những cửa tiệm, những nhà sách lớn, nhỏ ở trên khắp thành phố đó. Và vì vậy nên là sau khi mà ổn định cuộc sống của mình ở Greifswald thì mình đã quyết định là sẽ bắt tay vào việc khám phá tất cả mọi ngóc ngách các nhà sách lớn nhỏ ở Greifswald. Và đây là nhà sách đầu tiên mà mình đặt chân đến. Nhà sách có tên gọi là Dombuchhandlung. Đây là một nhà sách tương đối nhỏ, theo mình là như vậy. Thế nhưng mà nó lại rất là ấm cúng. Tuy nhà sách này chỉ có một tầng thôi, thế nhưng mà những cách bày biện này, sắp xếp decor trong nhà sách thì nó rất là thân thương, gần gũi, tạo cái không gian ấm cúng. Và đặc biệt là bác chủ tiệm sách cũng rất là dễ thương, thân thiện. Khi mà mình mang máy quay vào thì bác ấy sẵn sàng là cho mình quay cũng như là trò chuyện với mình rất là vui vẻ, nên là mình cảm thấy rất là hạnh phúc. Cảm giác như là mình thực sự mong muốn được trở thành một người khách quen của một cửa tiệm sách như vậy á. Đó, thì ở đây mình thấy chủ yếu sách nói về có một không gian khá lớn cho sách liên quan đến tôn giáo. Và ngoài ra thì cũng có những cái vật phẩm đồ lưu niệm kèm theo, chẳng hạn như là ở cái khu sách nói về động vật thì sẽ có những cái vật phẩm đồ lưu niệm để chăm sóc thú nuôi, chăm sóc vật nuôi vân vân. Nó rất là dễ thương. Và cái bài trí thì nó cũng được phân chia theo bố cục màu sắc rất là hài hòa, bắt mắt và tạo nên một cái cảm giác nó rất là dễ chịu cho mắt mình á. Đó nên là vào cửa hiệu sách thì không chỉ là để đọc sách, không chỉ để mua sách mà còn để chiêm ngưỡng, thưởng thức cái không gian này nữa, nên là mình thực sự rất là vui vẻ và đây là một trải nghiệm rất là tuyệt vời. Bây giờ thì mình sẽ hold cho mọi người những cuốn sách mà mình đã mua được ở cái Buchhandlung vừa nãy nhá. Đầu tiên thì có một cuốn, đấy là Das kleine Café im Herzen der Stadt. Ok, tada, một chiếc bìa siêu xinh đúng không? Mình rất là thích cái bìa thành phố này. Đó, thì nói chung cái nội dung của nó sẽ là cái một cô với người chồng vừa qua đời được ít lâu. Đó, thì cô ấy chỉ có một đứa con 3 tuổi này, một quán cà phê và những ký ức đang dần dần bị phai nhạt. Và có một cái vấn đề đấy là thành phố cần được đô thị hóa và cái tiệm cà phê của cô ấy thì có nguy cơ bị dẹp bỏ. Nhưng mà nó lại gần như là một cái ốc đảo để mọi người có thể dừng chân nghỉ ngơi, đặc biệt không chỉ cho cô ấy để chữa lành mà còn cho những người khác nữa. Đó, nên là họ phải đứng giữa những cái lựa chọn nó rất là khó khăn. Đó, nên là mình sẽ rất là mong đợi khi mà đọc cuốn này. Mình mong là vốn tiếng Đức của mình đủ tốt để mình có thể đọc cuốn này, bởi vì thực sự là cái kiểu nội dung của nó là mình rất thích, kiểu một quán cà phê để chữa lành á. Thì mình rất hay đọc những cái quyển sách kiểu như vậy. Tiếp theo, một cuốn có vẻ hơi ngôn tình một chút, theo kiểu Việt Nam, đó là Auf der anderen Seite des Sturmes. Đại khái có thể nói là bên kia cơn giông bão, kiểu như vậy. Đó, thì nói chung là nó nói về một cô tên là Rebecca von Sassnitz, với 2 đứa con đang đi từ Trung Quốc về Đức, và cô ấy phải lựa chọn giữa việc là có một mối hôn nhân mà được sắp đặt với một người đàn ông tên là Friedrich Hoffmann, hoặc là gọi là xuôi theo cảm xúc, xuôi theo dòng, xuôi theo trái tim với người thuyền trưởng tên là Zaimas. Đó, thì đại khái nó sẽ là một cái gì đó rất là drama các thứ các kiểu, mâu thuẫn nội tâm, xung đột trong tâm lý, cơn bão trong lòng, cơn bão ở bên ngoài, các kiểu các thứ. Đó, nên là mình cũng sẽ cố gắng để đọc được cuốn này, mặc dù mình nghĩ là nó sẽ khá là khoai bởi vì là ngôn tình mà. Tiếp theo là một cuốn mình mua để kiểu donate cho những cái hiệp hội ở địa phương ở Greifswald, một trong những người mà bị ảnh hưởng bởi corona. Đó, thì cuốn này có tên là Stadtgespräche Greifswald im Lockdown. Nó nói về cảm xúc, tâm trạng, đến tâm lý của mọi người ở nhiều ngành nghề khác nhau khi mà hứng chịu cái ảnh hưởng tiêu cực của corona, tiêu cực cả tích cực. Đó, thì mình cũng sẽ mình đã mua cuốn này để donate. Mình cũng sẽ đọc nó thôi, bởi vì những cái đoạn hội thoại thì nó cũng rất là gần gũi thôi, cái podcast của nó thì cũng không quá khó. Và cuốn sách cuối cùng của chúng ta hôm nay, cuốn sách có bìa siêu xinh nè, tada. Đó, thì cuốn này có tên là Die Esther Satterblumen Kluft Waters of Blühen. Thì đại khái nó chỉ là một cuốn sách kiểu truyền động lực vì kiểu như là hãy cảm nhận cuộc sống như những đóa hoa mùa xuân. Nó kiểu như là tận hưởng cái ánh nắng warme Strahl, và hãy tận hưởng cuộc sống theo cách mới. Nói chung là hãy bừng nở như một đóa hoa mùa xuân. Đó, thì mình mua cuốn này để kiểu đọc xong lấy câu động lực, xong kiểu có hay gì đó.
Nhìn chung là cái bìa nó rất là xinh đúng không? Hoa mùa xuân. Yes, ok. Và đó là toàn bộ cuốn chỗ hậu của mình ngày hôm nay. Chắc chắn là mình sẽ còn đến hiệu sách này nhiều hơn nữa, bởi vì thực sự đây là một trong những cửa hàng đầu tiên ngoài siêu thị để mua đồ ăn mà mình đến ở Christchurch, và chắc chắn là mình sẽ ghé lại nhiều lần nữa. Biết đâu mình lại trở thành khách quen trong 5 tháng ở đây nhỉ? Tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến với cửa tiệm sách thứ hai có tên là Buchhandlung Schafer UG, và vì nó nằm ở trên phố, kiểu phố chính luôn, nên là cửa tiệm khá là đông khách. Đó, ở đây thì mình thấy là bố cục phân chia các khu vực sách phân loại cũng rất là khoa học, và đặc biệt ở đây thì còn có một khu vực dành riêng cho nhạc cổ điển, nhạc thính phòng. Kiểu họ bán đĩa than này, bán CD các thể loại. Nói chung là mình khá là tò mò về cái khu vực đó. Nếu mà mình có một cái máy nghe nhạc bằng đĩa than này thì mình sẵn sàng để nghe thử. Ngoài ra thì ở trong cái tiệm sách này mình chú ý đến 2 khu vực chính. Khu vực thứ nhất là nói về khoa học xã hội này, đặc biệt là về địa chính trị các thứ, bởi vì là bản thân mình ở năm 2 mình cũng đã học một chút về địa chính trị và mình khá là quan tâm. Đặc biệt là với cái tình hình thế sự hiện nay á, thì mình cũng cần có thêm những cái quan điểm, những cái góc nhìn nó đa chiều này, nó có tính gọi là nhìn nhận nhiều hơn, nên là mình muốn đọc thử. Nhưng mà tại vì mình sợ là cái vốn từ của mình nó không đủ nên là mình đã không mua. Đó, còn cái khu vực thứ hai đấy là khu vực về self-talk, là trò chuyện với chính bản thân mình. Thế nên là mình đã quyết định là mua 3 cuốn sách liên quan đến chủ đề này. Đó, nên là mình sẽ đọc và sau đó sẽ review cho mọi người nha. Cùng nhau đi đến cửa hiệu tiếp theo thôi. Hiệu sách này thì có tên là Karls Universität Buchhandlung. So với 2 hiệu sách trước thì mình thấy là hiệu sách này lớn hơn một chút vì có 2 tầng. Đó, và đặc biệt cái khu vực này là khu vực mình khá là ấn tượng, nói về sách truyền động lực cho phái nữ. Đó, và một căn nhà trưng bày sách rất là xinh đúng không? Đó, trong nhà thì cảm giác như đây chỉ là một căn nhà nhỏ và người ta trưng bày sách vậy. Đó, tầng 1 rất là dễ thương và cũng được trang trí rất là sặc sỡ các màu. Đặc biệt còn có một khu vui chơi cho trẻ em, vừa vui chơi vừa đọc sách nữa, rất là ấn tượng. Đó, đây là cái khu mà mình nói đến này, kiểu cảm giác như kiểu trẻ con vào đến đây chỉ muốn chìm đắm vào đây vậy. Nếu mà mình có con thì mình cũng sẽ dẫn con mình đến đây. Và lên đến tầng 2 thì đây là một cái khu vực nó khá là học thuật, rất nhiều sách chuyên ngành về luật này, với cả về y khoa, đó, và cả về khoa học kỹ thuật, toán học nữa. Đó, nên là nói chung là nó rất là đa dạng, sách chuyên ngành cho các bạn sinh viên. Và điểm đến cuối cùng của chúng ta sẽ là nhà sách Hugendubel. Ở đây thì mình cảm thấy nó giống như kiểu một nhà sách tổng hợp, và vì vậy nên là nó có 2 hay 3 tầng gì đấy. Nói chung là nó rất là rộng. Ở đây đặc biệt thì mình ấn tượng với khu vực sách mới phát hành này liên quan đến bà Angela Merkel, bởi vì thực sự là bà Angela Merkel cũng là một cái hình mẫu của mình. Và cái bộ truyện này thì mình nhìn qua thì cái nội dung của nó có vẻ là khá là mới lạ. Nói việc là bà ấy sẽ đóng vai như một người thám tử xong điều tra những cái vụ án ở cả những cái vùng đồng quê mà bà ấy đang sinh sống, nên là mình cũng rất là tò mò. Đó, còn ngoài ra thì nó cũng chỉ là một cái không gian nó khá là hiện đại như những cái nhà sách khác thôi. Nhưng mà thực sự là công nhận sau khi mà đi 4 nhà sách thì mình không còn đủ sức để nhìn ngắm hết sách nữa, nên là chắc là mình sẽ đến đây trong một dịp khác để mình theo dõi rõ hơn. Bởi vì ở đây thì mình mới chỉ nghĩ ra qua được một số khu vực, chẳng hạn như là khu vực đây là sách ngôn tình này, kiểu những cái thể loại drama các thứ các kiểu, nhìn cái bìa sách nó cũng rất là lồng lộn, rất là máu lửa rồi đúng không? Đấy, nên là chắc là nó cũng là một cái thể loại ngôn tình cháy bỏng nào đấy, nhưng mà mình chắc là sẽ không có gu với mấy cái quyển như thế này đâu. Đó, một cái không gian này thì nó là cái không gian sách dành cho trẻ em và có cả những cái đồ chơi nữa, kiểu nó rất là phù hợp cho trẻ em đến á. Trước khi kết thúc video này thì mình muốn tổng kết lại một chút thu hoạch của mình sau khi tham quan khám phá 4 hiệu sách. Hiệu sách đầu tiên thì mình đã có một cái haul ngắn để nói cho mọi người những cuốn sách mà mình đã mua rồi, và bây giờ mình sẽ thông báo với mọi người những cuốn sách mà mình đã mua ở 3 hiệu sách còn lại. Thứ nhất, với hiệu sách Buchhandlung Schafer UG thì mình đã mua 3 cuốn như thế này. Đó, thì đầu tiên đó là cuốn Das kleine Buch der Dankbarkeit, để là một cuốn sách nhỏ dành cho sự biết ơn, trân trọng những giá trị thật sự của cuộc sống, để giúp cho bản thân hài lòng hơn và hạnh phúc hơn. Ta-da, một chiếc ví cũng siêu xinh đúng không? Đó, thì cuốn sách này nó có rất là nhiều những cái hình ảnh minh họa này.
đó, chẳng hạn như thế này này. Đó, và những cái câu chuyện ngắn thì giúp cho chúng ta cảm thấy biết ơn hơn với cuộc sống, biết ơn hơn những điều mà mình nhận được trong cuộc sống mình. Đó, thì đấy là một cái điều mình thực sự rất muốn phát triển hơn, muốn hoàn thiện hơn với bản thân mình, muốn biết ơn hơn với mọi thứ mà mình có được xung quanh, mọi cơ hội mình đã nhận được, mọi thử thách mà mình phải vượt qua. Đó, nên là mọi người hãy chờ đợi mình đọc cuốn này và mình sẽ review gắn cho mọi người nhé. Ok, tiếp theo thứ hai đấy là một quyển một chiếc bìa màu vàng, my favorite color. Mình chọn quyển này 6 phần vì nội dung, 4 phần vì cái hình thức của nó. Thì quyển này có tên đấy là Wenn du Orangen willst, such nicht im Blaubeerfeld. Và thì đại khái quyển này có tên là nếu muốn ăn cam thì đừng tìm ở cánh đồng dâu. Đại khái là như thế. Thực sự là mình vẫn chưa biết cái nội dung của quyển này là gì đâu. Mình đoán là nó vẫn sẽ là nói về việc là việc học cách thấu hiểu bản thân này, thấu hiểu những cái giá trị của bản thân và học cách biết từ bỏ, đừng gọi là tìm kiếm những gì mình ham muốn ở những cái nơi mà mang vô vọng, mà hãy trân trọng những cái gì mà nó thực sự phù hợp với mình, nó thực sự đúng đắn các thứ các kiểu. Nên là mình sẽ đọc, sau đó thì sẽ review cho mọi người nhé. Ok. Cuốn sách thứ ba có tên là Outside im Café am Rande der Welt, eine Wiederbegegnung mit den eigenen Selbst. Thì đấy chính là cái chủ đề mình đã nói ở trong cái Buchhandlungsschafe, thì nó nói về cái self-talk, một cuộc hội ngộ với chính bản thân mình. Đó thì mình đang hình dung là nó sẽ là những cái mẩu chuyện nhỏ này, những cái lời nhắn nhủ, những cái lời khuyên đến từ tác giả John Strzelecki để khuyên chúng ta nên nói chuyện với bản thân nhiều hơn, trò chuyện bản thân mình để hiểu bản thân mình rõ hơn, và từ đấy thì các vấn đề nó sẽ có những cái phương pháp, những cái phương hướng giải quyết nó tích hơn. Đó, nên là đấy là cuốn sách như thế này mình cũng sẽ đọc và sẽ cố gắng để review cho mọi người nhé, hy vọng là review được. Nhân sách số 3 thì mình cũng không hold được gì nhiều lắm, tại mình cũng không thấy có cái gì nó quá là nổi bật. Đại khái ở đây thì có hai cái này nó khá là cute nên mình đã hold được. Ta-da! Đó thì một cái đó là kiểu như là một cái những cái mẩu giấy nhỏ ghi ra thử thách 30 ngày để giúp cho bạn làm chủ được bản thân này, yêu bản thân mình hơn. Đặc biệt là nó hướng đến đối tượng là những người con gái, những bạn nữ. Đó thì chẳng hạn là đây mình sẽ xem thử nhá. Chẳng hạn như ở đây người ta nói đó, du bist ein Geschenk für diese Welt. Bạn là một món quà cho thế giới này nên là hãy trân trọng bản thân mình và hãy yêu thương bản thân nhá. Nên là mình thấy cute nên là mình đã mua, chứ thực ra cũng không phải lý do gì cả. Tiếp theo là một bộ lịch. Thực ra cũng không phải lịch mà chỉ là một cái tổng hợp những câu quote về tình bạn. Mình thấy nó thứ nhất là cute và thứ hai là ý nghĩa, kiểu mình có thể lấy một câu nào đấy để nhắn gửi cho những người bạn thân của mình. Đó, nên là mình rất trân trọng những tình bạn mình đang có. Đó, chẳng hạn như ở đây mình có đấy là Es heißt Freundschaft, weil man mit Freundinnen alles schafft. Gọi là tình bạn vì với tình bạn thì chúng ta có thể làm được tất cả. Đó, đấy là một cái chơi chữ trong tiếng Đức rất là hay, là mình đã vô bị ấn tượng. Đó, thì nó cũng là một cái đồ decor nó rất là dễ thương thôi. Ok, và đến nhà sách cuối cùng, một nhà sách rất to nhưng mà mình cũng chưa có thời gian để nhớ được hết tất cả sách ở đó. Tuy nhiên, mình cũng đã heard được một cuốn sách mà các bạn chắc chắn đã biết là cuốn sách nào rồi. Ta-da! Đó, một cuốn sách liên quan đến bà Angela Merkel. Đó, thì cuốn sách này được viết bởi tác giả David Shafir, có tên gọi đấy là Miss Merkel Mord in der Uckermark. I'm sorry. Thì đại khái là bà Merkel vào một vụ án giết người ở một cái thị trấn, một cái vùng đất tên là Uckermark, hay cũng là cái nơi mà bà ấy đang sinh sống hiện nay. Đó thì đại khái cái nội dung thì mình cũng đã nói lúc nãy rồi, nên là mình cũng sẽ cố gắng đọc quyển này và thử xem là cái nội dung của nó hấp dẫn như thế nào nhé. Ok, mọi người hãy like, share và subscribe để tiếp tục ủng hộ mình trong những video sắp tới nhé. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo với những nội dung content thú vị hơn. Bye!